tiếp nối chương trình thì sẽ là phần trình bày từ phía hãng luật Greenberg Traurig, là hãng luật rất là nổi tiếng về di trú tại Hoa Kỳ, cũng là hãng luật làm cố vấn cho tập đoàn Lightstone cho các dự án, và đại diện là cô Jennifer sẽ cập nhật về tình hình di trú Mỹ hiện nay, tình hình gia hạn chương trình EB5 trung tâm vùng, cùng với phần chuyển ngữ của Miss Kim Trang, đại diện từ ImmiCa. Trong phần này thì các anh chị nhà đầu tư nào mà có các câu hỏi thắc mắc thì có thể nhắn vào trong khung chat, hoặc là nhắn trực tiếp cho các cố vấn đầu tư để cho ImmiCa và cô Jennifer bên Greenberg Traurig sẽ hỗ trợ giải đáp cho các anh chị. Dạ, em xin mời chị Kim Trang ạ. Hi. Hi, I'm gonna share my screen, so I think we can start now. Okay, thank you for having me. Welcome to everyone. ImmiCa has asked me to talk about some of the updates for the EB5 program. So thank you to Jonathan, who did a wonderful job explaining what has been going on in EB5. And I will present a little bit more about what's going on and what it means for people's immigration applications. Cô Jennifer gửi lời chào đến tất cả các quý anh chị. Và hôm nay thì cô cũng rất là vinh dự đã được ImmiCa mời để trình bày về các cái cập nhật của chương trình trung tâm vùng EB5. Vừa rồi thì ông Jonathan bên hãng Lightstone cũng đã có cập nhật về chương trình cũng như nỗ lực của họ trong việc thúc đẩy chương trình EB5. Và sau đây thì tôi cũng xin trình bày ý kiến cá nhân của mình cũng như là từ hãng luật Greenberg Traurig về chương trình trung tâm vùng EB5. Okay. So Jonathan had mentioned in his presentation that, you know, the regional center program is currently paused. And that's true because ever since the regional center program was passed by law in 1993, it's been a temporary program. And every few years, our U.S. Congress needs to extend it. Như ông Jonathan đã cập nhật đến quý anh chị thì chương trình EB5 trung tâm vùng hiện nay đang bị tạm hoãn từ ngày 30 tháng 6 năm 2021. Điều này cũng là điều bình thường bởi vì chương trình trung tâm vùng EB5 lần đầu tiên được thông qua từ năm 1993 và đây vẫn đang là một chương trình thí điểm. Và hàng năm thì Quốc hội luôn gia hạn chương trình này để chương trình được có hiệu lực. So the EB5 program, it requires our U.S. Congress to pass a law to extend it. So this is not a delay from the USCIS and from the government agency that's deciding your application. It's not their delay. This delay is caused by our U.S. Congress, and they need to pass a law to reauthorize the regional center program. Và chương trình trung tâm vùng EB5 cần phải được Quốc hội thông qua bởi một cái phương tiện lập pháp, và việc gián đoạn của chương trình không phải đến từ Sở Di trú Mỹ hoặc là chính phủ. Yes. So the last regional center program law, it expired on June 30th, 2021. And so it's been paused since that time. Và như các quý anh chị cũng đã biết, chương trình trung tâm vùng EB5 đã tạm dừng hiệu lực kể từ ngày 30 tháng 6 năm 2021 và cho đến nay thì vẫn đang chờ để được thông qua luật và có hiệu lực trở lại. So I saw some questions from some of you in the chat about, you know, does this just affect Lightstone projects? The answer is no. It affects all EB5 projects equally and all investors who do not yet have the 2-year green card. Và ở đây tôi cũng thấy có rất nhiều câu hỏi trong khung chat spot thì tôi cũng xin trả lời một chút là khi mà chương trình đang tạm dừng thì tất cả các dự án EB5 thuộc trung tâm vùng sẽ đều bị ảnh hưởng và các nhà đầu tư đang ở giai đoạn chờ xử lý đơn y năm 26 chưa đến giai đoạn thẻ xanh thường trú 2 năm thì đều sẽ có chút ảnh hưởng. Okay, can we go to the next slide?
So what does it mean that the program is paused? It means that the government is holding everyone's applications at USCIS. So they are holding all of the I-526 petitions that remain pending. Và điều gì xảy ra khi mà chương trình đang trong giai đoạn tạm hoãn? Thì hiện tại Sở Di trú Mỹ đang tạm ngưng xem xét hầu như tất cả các đơn liên quan đến chương trình EB5, trong đó Sở Di trú cũng đang tạm ngưng xem xét các đơn I-526 đang chờ xử lý. For those investors that have an approved I-526 petition, if there is a pending I-485 green card application at USCIS, that is also paused. And the State Department has paused the processing of all of the immigrant visas at the consulate in Ho Chi Minh City and at all of the other consulates around the world. Và đối với các nhà đầu tư đã có đơn I-526 được chấp thuận, Sở Di trú hiện cũng đang tạm ngưng xem xét tất cả các đơn chuyển đổi thẻ xanh I-485. Đối với các nhà đầu tư đang chờ để xin duyệt các đơn xin thị thực nhập cư tại lãnh sự quán Hoa Kỳ tại Hồ Chí Minh cũng như tất cả các lãnh sự quán trên toàn thế giới thì cũng đang trong quá trình tạm hoãn và phải chờ để chương trình được thông qua thì mới được tiếp tục xử lý. But USCIS is continuing to process I-829 petitions for investors that already have their 2-year green card. Tuy nhiên, đối với các nhà đầu tư đang trong tình trạng thường trú nhân có điều kiện CBR thì Sở Di trú sẽ tiếp tục xử lý đơn I-829 cho các nhà đầu tư này. Okay, let's go to the next slide. So I mentioned before that our US Congress, that's the branch of government that has to pass the EB5 legislation. So why hasn't Congress already passed it when they've passed it so many times before? Well, generally, the EB5 law has been attached to our US budget bills. Và như tôi đã có đề cập thì chương trình trung tâm vùng EB5 trước đây đã được ra hạn rất là nhiều lần. Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại thì chương trình vẫn chưa được thông qua. Tôi xin giải thích một chút về điều này. Nhìn chung, luật pháp về luật cư bao gồm cả chương trình EB5 thường sẽ gắn liền với luật phải thông qua, mà ở đây chính là luật về chính sách, ngân sách chính phủ. And a lot of times we add laws like this onto the budget because the government has to pass our budget bills so that our government keeps working here in the United States. And so it's easier to pass laws that are attached to our US government budget laws. Và luật nhập cư bao gồm chương trình EB5 thì sẽ được đính kèm với luật phải thông qua. Ở đây là luật ngân sách chính phủ. Vì các luật này sẽ được chính phủ thông qua và cần phải xét duyệt hàng năm. So our Congress was supposed to pass our budget bills back in September of 2021, but they've been giving themselves short-term extensions ever since then instead of passing a full budget bill. Và theo lẽ dĩ nhiên thì thường Quốc hội sẽ thông qua cái luật ngân sách chính phủ vào tháng 9 năm 2021 vừa rồi. Tuy nhiên là đã có sự gián đoạn vì chính phủ vẫn chưa có sự thống nhất về ngân sách chính phủ cho năm 2022. And as Jonathan mentioned in his presentation, and I agree, right now we're waiting for the federal budget to be finalized, and we're also waiting for several key congressmen to agree on the terms of the EB5 program renewal. Và cũng giống như ông Jonathan đã trình bày, Green Budget cũng rất là đồng tình. Đây chính là thời điểm chiến lược, đây chính là thời điểm mà luật ngân sách chính phủ năm 2022 sẽ được thông qua, cũng như các thượng nghị sĩ, hạ nghị sĩ cũng sẽ đồng tình về các điều khoản chính của chương trình EB5. I think you can go to the next slide. Okay.
So I'll keep going. One more. When is the next deadline? I think you can move forward one more slide. Yep. So the next deadline for the U.S. Congress to make some decision on EB5 is March 11th, 2022. So it's coming up in just a few weeks. Vậy thời điểm quyết định cho chương trình EB5 là khi nào? Hiện nay Quốc hội sẽ thông qua gói ngân sách chính phủ vào ngày 11 tháng 3, tức là khoảng một vài tuần tới. So it is anticipated that at that time, the Regional Center Extension Law will be attached to the federal budget bill in March of this year. Và dự kiến rằng việc gia hạn lại chương trình trung tâm vùng sẽ được đính kèm vào dự luật tài trợ liên bang ngày 11 tháng 3 năm 2022. And if we could go to the next slide, what will happen if it's passed? So, as we've been mentioning here, we do anticipate for Congress to act on the legislation, and Congress has extended the EB5 program many times since 1993. Và điều gì sẽ xảy ra khi chương trình trung tâm vùng được thông qua? Ở đây chúng tôi đều mong đợi và hy vọng và cũng rất là tự tin chương trình sẽ được thông qua kể từ năm 1993 cho đến nay. So once the new law is passed, USCIS should continue processing all of the I-526 petitions that are there and any I-485 applications that have been halted. Và một khi chương trình được thông qua, được gia hạn trở lại, thì Sở Di trú sẽ tiếp tục xét duyệt tất cả các đơn I-526 và đơn I-485 đang chờ xử lý. And then the State Department is going to continue to process all of the immigrant visa applications that it has pending where there's an approved I-526 petition. Và Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ sẽ tiếp tục xử lý các đơn xin thị thực nhập cư và lên lịch phỏng vấn đối với các đơn I-526 đã được chấp thuận. The good news is for investors who are processing in Vietnam is that the consulate in Saigon, it did a very good job catching up after COVID, and it started to interview people again. So we don't think that there's going to be too long of an interview backlog to be seen at the consulate at Ho Chi Minh. Và một tin rất là hay, rất là tuyệt vời đối với các nhà đầu tư Việt Nam, đó là lãnh sự quán Mỹ tại Sài Gòn đã làm một công việc rất là tốt. Trong thời gian Covid vừa rồi thì họ đã xử lý và đã tiến hành rất là nhiều cái biện pháp. Chính vì vậy mà một khi chương trình được mở lại thì các lịch phỏng vấn sẽ được xử lý rất là nhanh chóng cho các nhà đầu tư tại Việt Nam. And also, as some of you might have seen, the State Department got rid of any visa backlogs for people born in Vietnam. So right now, there's no more visa backlog for applicants who are born in Vietnam. So the time of getting the 2-year green card should be shorter ultimately. Và một tin tuyệt vời đối với các nhà đầu tư Việt Nam đó là Sở Di trú Mỹ đã xóa bỏ tình trạng ngưng động visa cho các nhà đầu tư có quốc tịch là Việt Nam. Chính vì vậy một khi chương trình được mở lại thì tất cả các anh chị sẽ đều được lên lịch phỏng vấn và nhận được visa định cư của mình. And so it's expected when the EB5 law gets extended by Congress that all of the existing EB5 investors who have filed an I-526 and are in process will be grandfathered so that they won't be, affected by any expiration of the program in the future or affected by any change in law in the future.
Và khi chương trình được thông qua thì cũng dự kiến rằng các nhà đầu tư EB5 hiện tại, các nhà đầu tư đã nộp đơn I6 của mình sẽ được bảo vệ bởi điều khoản bất hồi tố grandfathering. Điều này có nghĩa là gì ạ? Có nghĩa là tất cả các đơn định cư của nhà đầu tư này sẽ được xử lý dựa trên và áp dụng luật tại thời điểm chúng ta nộp đơn và sẽ không bao giờ bị ảnh hưởng bởi một sự thay đổi, một sự cập nhật mới nào từ phía nhà làm luật trong tương lai. So as Jonathan mentioned, it is anticipated that the program will be extended for a longer time, probably 5 years or more. Như ông Jonathan đã có đề cập trong lần gia hạn chương trình lần này, thì chương trình sẽ được gia hạn một khoảng thời gian lâu hơn rất là nhiều và chúng tôi đang dự kiến là trong khoảng 5 năm. And I agree that based on current processing times, that should be enough time for applicants for Vietnam to make it through the process and get their visas and get their 2-year green cards and be able to come to the US. Và tôi tin rằng với cái thời gian gia hạn này thì tất cả các đơn I-526, tất cả các nhà đầu tư của Việt Nam sẽ được xử lý, sẽ được nhận visa định cư và sang Mỹ định cư. And there's also a lot of really good proposed changes in the proposed EB5 extension law that would be very good for investors. Trong lần gia hạn này, chúng tôi nhận thấy có rất nhiều điểm tích cực, nhiều điểm lạc quan đối với chương trình và rất có lợi cho các nhà đầu tư EB5 trong tương lai. For example, there's going to be a lot of reporting by projects and regional centers about the status of the projects to investors, and a lot of reporting back to the government on the status of projects to help make projects safer. Một trong số đó chương trình trung tâm vùng EB5 sẽ có được sự minh bạch rõ ràng hơn. Cụ thể là sẽ có rất nhiều báo cáo từ phía trung tâm vùng và đơn vị phát triển dự án cho các nhà đầu tư được cập nhật thường xuyên hơn. Cũng cùng với đó là phía chính phủ cũng có nhiều báo cáo, nhiều sự tra soát, nhiều sự kiểm soát hơn đối với các trung tâm vùng, các dự án, đảm bảo sự minh bạch, đảm bảo sự hanh thông cho tất cả các dự án EB5 và đảm bảo sự an toàn cho các nhà đầu tư EB5 nói chung. And there's also some really good proposed parts of the law about protecting children from aging out and helping children stay with their families throughout the whole process. Cũng trong lần gia hạn này đã có rất nhiều dự luật nhằm bảo vệ độ tuổi cho các trẻ em, cho các người con phụ thuộc đi cùng với hồ sơ. Một khi tuổi của con đã vượt quá tuổi được quy định đi kèm cùng với hồ sơ thì các dự luật này sẽ bảo vệ quyền của trẻ em đó và có thể giúp các em được đính kèm và có visa cùng với gia đình. And importantly for most people on this call, many of the changes that are being debated right now for the EB5 law, those are things that would affect new investors, people that are coming in the future and making a new EB5 investment. They would not affect people in the line. Và tất cả những cái thay đổi mới này đều sẽ có một cái sự ảnh hưởng, đều được áp dụng cho các nhà đầu tư mới nộp đơn I-526 kể từ khi chương trình được gia hạn. Đối với các nhà đầu tư đã nộp đơn rồi, đã có đơn I-526 được nộp trước đây lên Sở Di trú Mỹ thì họ sẽ không bị ảnh hưởng bởi luật mới này. However, everyone in line will benefit from some of the very good things in there that I just mentioned. Tuy nhiên, tin tốt là các nhà đầu tư đã nộp đơn I-526 thì sẽ được ưu tiên, sẽ được hưởng các quyền lợi trong các cái luật mới mà tôi vừa đề cập lúc nãy.
Okay, and let's go on to the last slide. What if that is not passed on March 11th? We don't think that that will be the case. We do know that many people are working very hard towards the reauthorization. Điều gì sẽ xảy ra nếu chương trình trung tâm vùng EB5 chưa được thông qua vào mốc 11 tháng 3 năm 2022 này? Đối với cá nhân tôi và hầu như rất nhiều các bên trong ngành của EB5 đều tin tưởng rằng điều này sẽ không xảy ra và chương trình sẽ tiếp tục được gia hạn. Hiện tại đã có rất nhiều bên trong ngành EB5 đang rất nỗ lực và rất cố gắng để đưa tiếng nói của mình để giúp chương trình được thông qua càng sớm càng tốt. And there is another proposed law out there by another group of investors, like Jonathan had mentioned, that would be a simpler bill to just protect everyone in line to make sure that anyone who filed an EB5 petition before June 30th, 2021 will continue in their immigration processing. Và hiện tại đã có một dự luật khác được soạn thảo bởi một bên rất là uy tín trong ngành EB5 như ông Jonathan vừa nãy có đề cập, là một dự thảo bảo vệ quyền lợi cho các nhà đầu tư mà đã nộp đơn I-526 trước thời hạn 30 tháng 6 năm 2021 vừa qua, khỏi những cái ảnh hưởng, những cái tác động của luật mới khi áp dụng. So this is out there as a backup, but again, we believe in March that Congress will pass the EB5 extension, and that will benefit future investors and existing investors. Và dự luật này cũng chỉ là một backup, tức là một cái phương án dự phòng thôi. Tuy nhiên, chúng tôi đều tin tưởng rằng ngày 11 tháng 3 năm nay, chương trình sẽ được thông qua và tất cả các đơn I-526 trước đây cũng như đơn I-526 được nộp mới đều sẽ được xử lý, đều sẽ được hanh thông. And then, importantly, the USCIS and the State Department will resume working on everyone's applications. Và điều quan trọng là Sở Di trú Mỹ cũng như Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ sẽ hoạt động trở lại và xử lý một cách hiệu quả tất cả các đơn của các nhà đầu tư ở tất cả các giai đoạn. Okay, so that is the end of my presentation. I'm very happy to be there with you all tonight, and I'm here to answer questions a little bit later, I think. Và đây cũng là phần kết thúc cái buổi trình bày của tôi hôm nay. Thì tôi rất là vui có thể là trao đổi, có thể là trả lời các cái câu hỏi của các nhà đầu tư hiện có.